vụ bê bối của Hứa Khải lại tiếp tục leo thang. Sau Từ Lệ Sa, một tên tuổi lớn khác cũng tham gia vào cuộc tranh cãi và ngay cả Vu Chính cũng không thể cứu vãn. Gần đây, Hứa Khải đang gặp khó khăn, những gì bắt đầu chỉ là một cuộc tranh cãi về mối quan hệ đã trở nên phức tạp hơn, kéo theo ngày càng nhiều vấn đề. Mọi chuyện bắt đầu khi Từ Lệ Sa cáo buộc Hứa Khải ngoại tình. Sau đó, một người khác tiết lộ việc anh ta dính líu đến cờ bạc. Trước những cáo buộc này, Hứa Khải và đội ngũ của anh đã phản ứng nhanh chóng, ban đầu phủ nhận một cách kiên quyết và tuyên bố sẽ tìm kiếm sự giúp đỡ pháp lý. Nhưng vấn đề vẫn không lắng xuống, người tố giác đã có lập trường cứng rắn, tuyên bố sẽ giữ vững từng lời mình nói. Từ Lệ Sa cũng tuyên bố công khai rằng tuyên bố của luật sư và văn bản ràng buộc pháp lý là hai điều khác nhau, và tuyên bố hiện tại không thực sự ảnh hưởng đến cô hay người tố giác. Ngay khi công chúng đang suy đoán và không thể phân biệt được sự thật và lời nói dối, một người khác đã tham gia vào cuộc tranh luận vợ cũ của Hoàng Cảnh Du, Vương Vũ Hân. Mặc dù không nêu tên, cô ấy vẫn đăng tải những bài viết lên mạng xã hội với nội dung khiến người ta phải suy nghĩ. Cô ấy nói rằng khi gặp khó khăn nên học hỏi từ ông Hoàng kia và để người nhà xử lý các mối quan hệ phức tạp, còn cô ấy ở hậu trường. Điều này chắc chắn gợi nhớ đến vụ ly hôn ồn ào của Hoàng Cảnh Vũ vài năm trước liên quan đến nhiều cáo buộc bạo lực gia đình và ngoại tình. Tuyên bố của Vương Vũ Hân lúc này, dù tinh tế nhưng chắc chắn đã đổ thêm dầu vào lửa cho những lời chỉ trích tiêu cực của báo chí về Hứa Khải. Vị thế của Vương Vũ Hân khác với những người bạn gái tin đồn trước đây của Hứa Khải, là một nghệ sĩ nổi tiếng và là vợ cũ của Hoàng Cảnh Vũ. Những lời nói của cô ấy có sức nặng đáng kể và ngay lập tức thu hút sự chú ý rộng rãi hơn. Mặc dù hiện tại chưa có bằng chứng thuyết phục nào cho bất kỳ cáo buộc nào, nhưng tác động đã là có thật, ảnh hưởng trực tiếp nhất là đến công việc của Hứa Khải. Bộ phim mới của anh, Lắng nghe tiếng gió, ban đầu được lên kế hoạch do anh thủ vai chính, đã bị nhà sản xuất thay thế nam chính, có khả năng phải quay lại. Điều này chắc chắn mang lại những tổn thất và rắc rối đáng kể cho đội ngũ sản xuất. Hơn nữa, anh còn một số phim truyền hình khác, bao gồm Fire Chase và Above of Spring đã quay xong nhưng chưa phát sóng, và các nhà đầu tư hẳn đang rất lo lắng. Nếu nam diễn viên chính bị xác nhận là nghệ sĩ bị vấy bẩn, những tác phẩm này có thể sẽ không được phát hành, dẫn đến tổn thất cực kỳ nặng nề. Không chỉ các nguồn lực điện ảnh và truyền hình mà cả các thương hiệu mà anh đại diện cũng đang trong tình trạng báo động cao. Một khi bằng chứng cụ thể xuất hiện, việc chấm dứt hợp đồng và yêu cầu bồi thường là điều không thể tránh khỏi. Đây gần như là một đòn giáng mạnh vào sự nghiệp diễn xuất của Hứa Khải. Nhìn lại chặng đường danh vọng của anh, con đường ấy không hề dễ dàng. Từ thâm quyến đến hoành điếm, từ người mẫu đến diễn viên, không có xuất thân nổi bật, anh hoàn toàn dựa vào sự nỗ lực của bản thân. Năm 2018, anh nổi tiếng với vai diễn Phó Hằng trong Diên Hy Công Lược, một nhân vật giàu tình cảm nhưng cũng rất tiết chế, gây được tiếng vang với khán giả. Sau khi nổi tiếng, anh nhận được vô số lời mời đóng vai chính trong một số tác phẩm, bao gồm Sao Học viện Quân sự Arsenal sao, Sao Em Thật Ngọt Ngào sao, và Sao Cô Ấy và Người Chồng Hoàn Hảo sao. Tuy danh tiếng của anh tăng vọt, nhưng tranh cãi vẫn không ngừng. Anh thường bị chỉ trích là dựa dẫm vào ngoại hình. Chỉ gần đây, với Sao Midnight Return sao, danh tiếng của anh mới bắt đầu hồi phục. Dường như đúng lúc anh sắp chứng tỏ bản thân bằng khả năng diễn xuất thì lại gặp phải cơn bão này. Sếp và người đại diện của anh, Vu Chính, đương nhiên đang cố gắng hết sức để giúp anh đối phó với khủng hoảng. Tuy nhiên, những phản ứng của Vu Chính dường như không mấy hiệu quả. Hơn nữa, cư dân mạng đã lần theo dấu vết và phát hiện ra một tài khoản mạng xã hội bị nghi ngờ có liên quan đến Vu Chính. Tài khoản này chủ yếu ghi lại cuộc sống thường nhật ấm áp của một người cha đồng hành cùng con mình trưởng thành, trông khá bình thường. Tuy nhiên, những cư dân mạng tinh ý nhận thấy rằng nhiều bài đăng trên tài khoản này về mặt thời gian và nội dung lại trùng khớp với lịch trình và tình hình của Vu Chính. Ví dụ, tài khoản này đề cập rằng đứa trẻ được sinh ra tại Hoa Kỳ vào ngày 17 tháng 8 năm 2018, trùng hợp với thời điểm Vu Chính đang ở nước ngoài. Chủ tài khoản cũng đề cập đến việc đang ăn kiêng, điều này cũng phù hợp với việc quản lý cân nặng nghiêm ngặt của Vu Chính vào thời điểm đó. Những manh mối này đã khiến nhiều người suy đoán, hiện tại, Vu Chính đã không bình luận công khai về vấn đề này trong một thời gian. Nhìn lại, Sulisa, người đã tiết lộ tin tức đầu tiên, dường như đã chiếm ưu thế, nhưng liệu cô ấy có thực sự là người chiến thắng? Vì vụ việc đã được đưa ra xét xử, cả người tố giác và bị cáo cuối cùng đều sẽ phải đưa ra bằng chứng. Câu chuyện bắt đầu từ vài tháng trước. Ban đầu, Sulisa có đề cập đến một số tương tác riêng tư với Hứa Khải, thậm chí còn đăng ảnh hai người trong phòng khách sạn để cố gắng chứng minh những tuyên bố của mình. Tuy nhiên, sếp của Hứa Khải, Yêu Trân, đã nhanh chóng phản hồi, tuyên bố rằng những cáo buộc này là bịa đặt và cáo buộc Sulisa quấy rối liên tục do bị theo đuổi bất thành, cuối cùng buộc Hứa Khải phải xóa thông tin liên lạc của cô. Điều này đã khiến Sulisa vô cùng tức giận, cô ta bắt đầu tung thêm ảnh và nhật ký trò chuyện, thậm chí còn khơi lại những tranh cãi trước đây liên quan đến Vu Chính, dẫn đến một cuộc tranh cãi nảy lửa. Có thông tin cho rằng Vu Chính thậm chí còn bị ốm và phải truyền dịch tại bệnh viện.
Sau khi vòng đối đầu đầu tiên lắng xuống, đầu tháng 9, Từ Lập Sa đã hợp tác với một phóng viên giải trí để tiết lộ thêm nhiều thông tin gây chú ý. Cô ta cáo buộc Hứa Khải thường xuyên tổ chức đánh bài, thường xuyên thay đổi địa điểm với số tiền lớn trong hơn một năm. Một trong những địa điểm được cho là đánh bài là nhà riêng của Hứa Khải ở Hoành Điếm và một địa điểm khác là khách sạn anh ta ở trong thời gian quay phim ở Thanh Đảo. Phóng viên cũng đã công bố một đoạn video, mặc dù khuôn mặt trong đoạn phim không rõ lắm nhưng vẫn có thể nghe thấy cuộc trò chuyện và cảnh đánh bài cũng được ghi lại. Hơn nữa, nhật ký trò chuyện còn có nội dung Hứa Khải nhắc nhở đối phương đừng nói với ai, dường như cho thấy bản thân anh ta nhận ra những hoạt động như vậy là không phù hợp. Một số người đặt câu hỏi về tính xác thực của bằng chứng này và Từ Lệ Sa đã phản ứng mạnh mẽ, tuyên bố rằng nếu bằng chứng là bịa đặt, cô sẽ phải đối mặt với hậu quả pháp lý, đồng thời nhấn mạnh rằng cô đã tham khảo ý kiến luật sư. Cô cũng công khai chất vấn Vu Chính về lý do tại sao cô không nhận được bất kỳ thông báo nào từ cảnh sát, ngụ ý rằng anh ta có thể không thực sự nộp đơn tố cáo. Trước những tiết lộ này, Vu Chính đã chọn cách im lặng. Trong khi đó, các phương tiện truyền thông đưa tin rằng các cơ quan liên quan đã nhận thấy những tin nhắn lan truyền trên mạng và đã bắt đầu điều tra. Nếu những cáo buộc này cuối cùng được chứng minh là đúng, tác động đối với Hứa Khải có thể rất nghiêm trọng, không chỉ hình ảnh cá nhân của anh bị tổn hại mà các hợp đồng thương mại của anh cũng có thể bị chấm dứt, cả các tác phẩm đã phát sóng và chưa phát sóng đều bị ảnh hưởng và anh thậm chí có thể phải đối mặt với rủi ro pháp lý. Sự nghiệp của Hứa Khải đang phát triển tốt trong những năm gần đây. Anh chuyển từ nghề người mẫu sang diễn xuất, tích lũy danh tiếng qua một số bộ phim truyền hình ăn khách, đặc biệt là các vai diễn trong phim cổ trang được một số khán giả yêu thích. Tuy nhiên, trong 1 hoặc 2 năm trở lại đây, diễn xuất của anh bắt đầu nhận được một số lời chỉ trích. Một số người cho rằng anh quá chú trọng vào ngoại hình và kỹ năng diễn xuất không được cải thiện đáng kể. Một số khán giả nhận thấy các tác phẩm gần đây của anh không được đón nhận nồng nhiệt như trước và danh tiếng của anh cũng sa sút. Giờ đây, khi vướng vào tranh cãi này, bất kể kết quả ra sao, nó sẽ là một thử thách cho sự nghiệp của anh. Điều này gợi nhớ đến phát biểu của nam diễn viên Phùng Nguyên Chính. Trong một cuộc phỏng vấn, anh chia sẻ rằng khi lựa chọn diễn viên, trước tiên anh xem xét nhân cách của họ, sau đó mới đến hành vi. Anh tin rằng để một diễn viên tiến xa, phẩm chất đạo đức là yếu tố then chốt. Tình hình hiện tại của Hứa Khải minh họa chính xác cho điều này. Bất kể thực tế ra sao, kỳ vọng của công chúng đối với nghệ sĩ không chỉ đơn thuần là kỹ năng, diễn xuất và ngoại hình, mà còn bao gồm cả đạo đức cá nhân và sự chính trực. Nếu những lời cáo buộc không thể được xác minh, người tố giác có thể phải đối mặt với rủi ro pháp lý. Ngược lại, nếu những lời cáo buộc là sự thật, Từ Lập Sa, với tư cách là người có hiểu biết sâu rộng, cũng có thể phải chịu sự giám sát vì hành động của mình. Có thể ban đầu cô ấy chỉ muốn tìm kiếm công lý, nhưng tình hình rõ ràng đã vượt khỏi tầm kiểm soát của tất cả mọi người. Cuộc tranh cãi này vẫn còn chìm trong bí ẩn và chưa có lời giải. Nó giống như một tấm gương, phản chiếu sự phức tạp và tàn khốc đằng sau vẻ hào nhoáng của ngành công nghiệp giải trí. Danh tiếng và sự nghiệp của một diễn viên có thể bị phơi bày chỉ trong một thời gian ngắn, và số phận của họ cuối cùng sẽ phụ thuộc vào sự phán xét của pháp luật và thực tế.